Chuyện kể là một luật sư có cái giếng ở cạnh nhà. Vì không dùng đến, ông đã bán cái giếng của mình cho một ông giáo sư. 2 ngày sau, luật sư đến gặp giáo sư và nói: "Thưa ông, tôi đã bán cho ông cái giếng, nhưng không kèm theo nước. Nếu ông muốn sử dụng nước, ông sẽ phải trả thêm phí hàng tháng đấy." Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó là như thế này. Giáo sư nhìn luật sư hơi ngạc nhiên rồi ông mỉm cười và nói: "Vâng, tôi cũng sắp đến đón ông sang để thông báo. Tôi định nói rằng ông nên lấy hết nước ra khỏi giếng của tôi, nếu không ông sẽ phải bắt đầu trả tiền thuê giếng từ ngày mai." Nghe vậy, luật sư trở nên lo lắng và vội nói: "Ồ, tôi chỉ đùa với ông thôi." Giáo sư cười và nói: "Đây là cách những người như ông trở thành luật sư sau khi học những bài giảng của chúng tôi phải không?" Còn non và xanh lắm. Đúng là sâu gióm lại gặp phải chim rể cùi.